Một lần nữa nha, ok nha. Mày quay không? Được. Nè. Vô đây. Ăn đi. Ăn mẹ đi. Con này quá đếm quá mà. Ông quay nãy giờ chắc anh tươi te tua rồi á. Câu chuyện dưới đây đang khiến nhiều người không khỏi bức xúc, không phải vì nó mới mẻ, mà vì cái cách những người trong cuộc coi thường hôn nhân, coi nhẹ đạo đức và thách thức cả pháp luật lẫn dư luận một cách công khai. Khi hai chữ vợ chồng trên giấy tờ vẫn còn nguyên giá trị pháp lý, khi đứa con chung còn chưa tròn 2 tuổi, thì việc một người vợ ngang nhiên ôm ấp, đi chơi, công khai tình cảm với người đàn ông khác không còn là chuyện tình cảm riêng tư nữa, mà là một hành vi sai trái rõ ràng về cả đạo lý lẫn chuẩn mực xã hội. Theo chia sẻ, thì người vợ tên Nhi, người chồng khẳng định đây vẫn là vợ hợp pháp của mình, hai bên chưa hề ly hôn chính thức. Còn người bồ tên Đạt, mà Đạt này chứ không phải Đạt này. Việc mâu thuẫn xảy ra từ khi người vợ đi làm lúc con mới 7 tháng tuổi, những lời ra tiếng vào bắt đầu xuất hiện và cho đến nay khi con gần 15 tháng thì người vợ vẫn không về nhà. Nếu thật sự không thể tiếp tục chung sống, pháp luật đã có con đường rất rõ ràng là ra tòa, giải quyết dứt điểm, ai đi đường nấy cho đàng hoàng. Nhưng trớ trêu ở chỗ, khi phiên hòa giải chia nợ chung lần 2 vẫn đang diễn ra vào ngày 10 tháng 12 năm 2025, hôn nhân chưa chấm dứt, thì người vợ lại xuất hiện công khai bên người đàn ông khác, Tiến Đạt át, với những hình ảnh ôm ấp, đi chơi, đăng tải không hề che giấu. Nó bỏ con 7 tháng nay. Nay cô được 14 tháng rồi. Đâu? Sao? Sao? Bước xuống đây. Mày làm gì đấy? Bỏ điện thoại ra. Mày lấy làm gì mà quay tao? Tao hỏi mày làm gì mà quay tao nè? Mày tính làm gì? Mày lấy hình ảnh người khác rồi mày quay. Mày quay đứng ngon rồi, đứng đây nè. Mày chở nhà tao đi, mày chở tao ngon mày nha, để tao đem chặt cái đây. Mày lấy hình ảnh tao là mày cho là nghĩ chưa? Ông tới chạy cái đồ quá, chạy vòng vòng nãy giờ, chạy đồ quá đừng chứ con chó. Tao đứng lại tiên luôn á, mày đứng lại mà quay nè, mày nói chuyện tao nè. Tao đang đứng đây nè. Người ta hay biện minh rằng hết tình rồi, không còn yêu nữa, nhưng xin hỏi, hết tình có đồng nghĩa với việc được quyền chà đạp lên danh nghĩa vợ chồng hợp pháp hay không? Pháp luật chưa ký cho hai chữ ly hôn, thì về mặt pháp lý và đạo đức, mối quan hệ ngoài luồng đó vẫn là ngoại tình. Không có khái niệm ngoại tình nửa mùa, cũng không có cái gọi là chưa ly hôn nhưng yêu ai thì yêu. Nếu ai cũng vin vào lý do cảm xúc cá nhân để phá vỡ chuẩn mực chung, xã hội này rồi sẽ đi về đâu? Đáng nói hơn, khi người chồng bắt gặp, quay lại để làm bằng chứng thì không những không có thái độ dừng lại hay giải thích cho rõ ràng, mà phía người đàn ông kia còn có hành vi rượt đuổi, đạp xe, đòi hành hung. Sau đó, người nhà bên vợ kéo đến đông người, gồm cha vợ, em vợ và nhiều người khác. Một cuộc hôn nhân đổ vỡ đã đủ đau, nhưng cách hành xử theo kiểu đông người thì đúng, hung hăng thì thắng lại càng khiến dư luận ngán ngẩm. Hôn nhân không còn thì giải quyết bằng luật, chứ không phải bằng nắm đấm hay đe dọa. Mày bắt cái điện thoại tao mày luôn á. Sao? Muốn nó đi. Mày nào? Sao? Mày đã quay tao là mày xa rồi mày. Mày thích cho mày kiện tao đi, cái đậu mày chở vợ tao bây giờ tao không. Vợ cái vợ, cái làm gì ở đây cái vợ mày ở đây. Mày né ra giùm tao ơi. Nó né mày ra thì mày cứ né ra đi. Mày ăn đi đi. Mày chở vợ tao đi, giờ tao không đi với sao? Sao đây hả? Tôi nhận giờ mày. Sao? Đã ly dị chưa? Đã ly dị chưa? Hỏi mày ly dị chưa? Mày làm gì mày cũng quay hoài hả mày? Hả? Ở góc độ đạo đức, hình ảnh một người mẹ có con chưa đầy 2 tuổi, trong khi con còn cần hơi ấm, sự chăm sóc từng ngày, lại chọn cách bỏ mặc gia đình, công khai tình tứ với người khác, thực sự khiến nhiều người đặt dấu hỏi lớn. Không ai có quyền cấm một người phụ nữ đi tìm hạnh phúc, nhưng hạnh phúc đó phải đến sau khi đã làm tròn trách nhiệm và kết thúc mối quan hệ cũ một cách đàng hoàng. Chứ không phải kiểu mía còn xanh đã chặt, hoa còn cắm bình nhà người khác đã vội hái mang về khoe. Còn với những người ngoại tình, xin nói thẳng, đừng tự tô vẽ mình là nạn nhân của một cuộc hôn nhân không hạnh phúc để rồi hợp thức hóa hành vi sai trái. Ngoại tình không làm bạn trở nên đáng thương, mà chỉ khiến bạn trở nên thiếu trách nhiệm và đáng xấu hổ hơn trong mắt xã hội. Càng công khai bao nhiêu, càng chứng minh sự coi thường gia đình, coi thường con cái và coi thường pháp luật bấy nhiêu.
Vụ việc này cũng là lời cảnh tỉnh cho nhiều người, ly hôn chưa xong thì vẫn là vợ chồng, tình cảm ngoài luồng vẫn là sai. Pháp luật không mù mờ, đạo đức xã hội cũng không dễ bị đánh tráo khái niệm. Nếu cho rằng mình đúng, hãy để tòa án phân xử. Còn nếu đã sai, thì im lặng và sửa mình vẫn là lựa chọn đỡ mất mặt nhất. Đừng biến câu chuyện gia đình thành trò hề trước dư luận, và càng đừng để những đứa trẻ vô tội sau này phải lớn lên với ký ức rằng người lớn đã từng hành xử tệ bạc với nhau như thế nào. Từ câu chuyện này nhìn rộng ra, người ta mới thấy một thực tế đáng buồn là ngày càng có nhiều người xem nhẹ hai chữ hôn nhân. Hôn nhân bây giờ trong mắt một số người giống như một bản hợp đồng miệng, thích thì ký, chán thì xé, không cần chờ pháp luật, không cần nghĩ tới con cái, càng không cần quan tâm tới ánh nhìn của xã hội. Chỉ cần bản thân thấy không còn cảm xúc là có thể ung dung bước sang một mối quan hệ khác, còn những gì phía sau thì mặc kệ. Cách suy nghĩ đó không chỉ sai, mà còn nguy hiểm, vì nó phá vỡ nền tảng đạo đức chung mà bao thế hệ đã cố gắng giữ gìn. Nhiều người bênh vực ngoại tình thường nói một câu rất quen, ở với nhau không hạnh phúc thì giải thoát cho nhau. Nghe qua thì có vẻ nhân văn, nhưng nếu bóc tách kỹ, đó chỉ là một câu nói được dùng để che đậy sự thiếu trách nhiệm. Giải thoát cho nhau không đồng nghĩa với việc lén lút hay công khai qua lại khi hôn nhân chưa kết thúc. Giải thoát là ngồi xuống, nói chuyện, ra tòa, ký giấy, chấp nhận hậu quả, rồi sau đó muốn đi với ai thì đi. Còn kiểu vừa giữ danh nghĩa vợ chồng để giải quyết nợ nần, trách nhiệm, vừa thoải mái ôm ấp người khác ngoài xã hội thì đó không phải giải thoát mà là hưởng lợi trên sự tổn thương của người khác. Ở đây, điều khiến dư luận phẫn nộ không chỉ là chuyện ngoại tình mà là thái độ coi thường mọi giới hạn. Hình ảnh ôm ấp được đăng công khai, không che giấu, như thể muốn tuyên bố với cả thiên hạ rằng tôi làm vậy đấy, thì sao? Nhưng xin hỏi, sự công khai đó là dũng cảm hay là trơ trẽn? Dũng cảm là dám nhận sai, dám đối diện với pháp luật và dư luận. Còn trơ trẽn là biết mình sai nhưng vẫn ngang nhiên khoe khoang, bất chấp cảm xúc của người khác, bất chấp cả những đứa trẻ có liên quan. Chưa kể, trong câu chuyện này còn xuất hiện một yếu tố rất đáng lo ngại, xu hướng giải quyết mâu thuẫn bằng bạo lực và đe dọa. Khi bị quay lại làm bằng chứng, thay vì bình tĩnh, nhờ pháp luật can thiệp nếu cho rằng mình bị xâm phạm quyền riêng tư, thì người đàn ông liên quan lại chọn cách rượt đuổi, đòi hành hung. Đó không phải là phản ứng của một người tin rằng mình đúng, mà là phản ứng của người biết mình sai nhưng không muốn bị lật tẩy. Người đúng thường không cần đến nắm đấm, chỉ người sợ sự thật mới vội vàng dùng bạo lực để bịt miệng người khác. Việc người nhà bên vợ kéo đến đông người cũng phản ánh một tư duy rất cũ nhưng vẫn tồn tại, cứ đông là có lý, cứ lớn tiếng là thắng. Nhưng xã hội bây giờ không vận hành theo kiểu đó nữa. Pháp luật không đếm đầu người, mà đếm bằng chứng. Đạo đức không đứng về phía ai hung hăng hơn, mà đứng về phía ai hành xử đúng mực hơn. Càng kéo đông người, càng ồn ào, thì hình ảnh gia đình ấy trong mắt dư luận lại càng xấu đi, chứ không hề được cải thiện. Có một câu hỏi mà rất nhiều người đặt ra, nghe thì đau nhưng không thể né tránh, nếu vai trò làm vợ đã không còn được tôn trọng, thì vai trò làm mẹ có đang bị bỏ quên hay không? Một đứa trẻ chưa đầy 2 tuổi không thể tự bảo vệ mình, cũng không thể lên tiếng. Nó hoàn toàn phụ thuộc vào sự lựa chọn của người lớn. Mỗi buổi mẹ không về, mỗi lần mẹ chọn đi chơi thay vì về với con, đều là những vết xước vô hình, không thấy ngay nhưng sẽ in hằn rất lâu trong quá trình trưởng thành của đứa trẻ đó. Người ngoại tình thường hay nói rằng con còn nhỏ, nó chưa biết gì đâu. Nhưng thực tế, trẻ con cảm nhận rất nhiều, chỉ là nó không nói được. Và ngay cả khi nó không nhớ rõ từng chi tiết, thì hậu quả của một gia đình đổ vỡ vì ngoại tình vẫn sẽ theo nó suốt đời, từ cách nhìn về hôn nhân, về niềm tin, cho tới cách nó xây dựng gia đình riêng sau này. Ngoại tình không chỉ là phản bội vợ hoặc chồng, mà còn là phản bội tương lai của chính con mình. Châm biếm thay, trong khi người trong cuộc mải mê khoe khoang thứ tình cảm sai thời điểm, thì người phải gánh chịu nhiều nhất lại là những người không hề có lỗi. Người chồng bị tổn thương danh dự, bị đẩy vào thế phải chứng minh điều vốn dĩ không nên xảy ra. Đứa trẻ thì mất đi sự đủ đầy về tinh thần. Còn những người ngoại tình, họ có thể đang nghĩ mình đang sống thật với cảm xúc, nhưng cảm xúc đó được xây trên nước mắt của người khác thì sớm muộn cũng sẽ sụp đổ. Xã hội này không cấm yêu, cũng không bắt ai phải sống trong đau khổ. Nhưng xã hội luôn đòi hỏi một điều rất cơ bản, sống có trách nhiệm. Trách nhiệm với lời thề hôn nhân đã từng nói ra, trách nhiệm với con cái đã sinh ra và trách nhiệm với chính danh dự của bản thân. Khi những điều đó bị xem nhẹ, thì dù có khoác lên mình bao nhiêu lý do mỹ miều, hành vi ngoại tình vẫn chỉ là một lựa chọn sai. Câu chuyện này, suy cho cùng, không chỉ là chuyện của một gia đình, mà là tấm gương phản chiếu cho rất nhiều gia đình khác. Nó nhắc nhở rằng, đừng lấy hai chữ hết yêu để biện minh cho việc làm tổn thương người khác. Đừng lấy sự im lặng của con trẻ làm cái cớ để sống ích kỷ. Và đừng bao giờ nghĩ rằng, sai trái lặp đi lặp lại nhiều lần thì sẽ trở thành đúng. Pháp luật có thể đến muộn, nhưng không bao giờ vắng mặt, còn dư luận xã hội thì luôn nhớ rất lâu những gì từng được phơi bày ra ánh sáng.